Good afternoon. Xin kính chào quý vị. I am so honored to join you today to remember the sacrifices of the Vietnamese boat people. Kính thưa quý vị, chúng tôi xin sơ lời phát biểu của dân biểu liên bang Alan Lowenthal. Trước hết ông rất là vinh dự ngày hôm nay được đến tham dự cùng cộng đồng chúng ta để tưởng nhớ đến những hy sinh của những người thuyền nhân Việt Nam. As we remember the hundreds of thousands who gave their lives, we must rededicate ourselves today to continue the fight for freedom, democracy, and human rights in Vietnam in honor of the Vietnamese boat people. We ask for change. We ask for freedom and democracy in Vietnam. Trong lúc chúng ta đến đây để tưởng niệm các thuyền nhân Việt Nam, sự hy sinh của họ, chúng ta cũng quyết tâm tiếp tục tranh đấu cho tự do, dân chủ và nhân quyền thực sự ở Việt Nam để xứng đáng với sự hy sinh của những người thuyền nhân, và chúng ta đã tranh đấu vì để mà vinh danh những cái sự hy sinh đó của những người thuyền nhân Việt Nam. I thank the committee for building this monument 10 years ago, but taking another 10 years before that to plan it, that the future generations will never forget all those who lost their lives fleeing to find democracy and freedom. Ông gửi lời tri ân đến Ủy ban thực hiện Đài tưởng niệm thuyền nhân Việt Nam đã xây dựng tượng đài này trong hơn 10 năm qua để những cái thế hệ tương lai luôn ghi nhớ cái sự hy sinh của những người thuyền nhân Việt Nam đã phải rời bỏ đất nước để đi tìm tự do. I think more people should know about this monument. So I have now asked my good friend Senator Umberg to work with me and the committee so that we find ways to install directional signs so that visitors who come to Westminster, who come to California, who come to Little Saigon will know where this historic place is. Và ông nghĩ rằng còn nhiều người nữa cần biết được đến cái tượng đài thuyền nhân này, cho nên trong những ngày tháng sắp tới ông sẽ làm việc với thượng nghị sĩ Tom Umberg cũng như là Ủy ban thực hiện Đài tưởng niệm thuyền nhân để tìm cách nào chúng ta dựng thêm những cái bảng chỉ đường để mà những người đến thăm Little Sài Gòn, đến thăm Westminster, đến thăm California biết được cái nơi lịch sử này, cái tượng đài thuyền nhân này. I would now like to give, I have two certificates of recognition. One to the Boat People Monument Project Committee in recognition of their outstanding leadership and dedication in preserving and promoting the history and sacrifices of the Vietnamese boat people and the refugees who are in search of freedom, democracy, and human rights. Through your commitment to the Vietnamese Boat People Monument, future generations will forever remember the journey of the Vietnamese boat people. Congratulations and best wishes. Và sau đây ông dân biểu liên bang Alan Lowenthal có hai bằng vinh danh, một để gửi đến cho Ủy ban thực hiện Đài tưởng niệm thuyền nhân Việt Nam để tri ân cái công lao của Ủy ban cũng như là những cái thành tựu trong 10 năm qua, và cái bằng vinh danh thứ hai là gửi đến ông Jeff Gibson là General Manager của Westminster Memorial Park để tri ân công viên Westminster Memorial Park đối với cái sự ủng hộ của họ cho Đài tưởng niệm. Thank you, and also for Mr. Jeff Gibson, who was up here before. We honor Mr. Gibson and recognition of the wonderful support and dedication to building the Vietnamese Boat People Monument, and we thank him so much for all that they've done here. Thank you so much. Xin cảm ơn quý vị. Và nối tiếp sau đây chúng tôi xin được giới thiệu đến quý vị và trân trọng kính mời thượng nghị sĩ Tom Umberg. Kính thưa quý vị, State Senator Tom Umberg and Ms. THUYnh NHÄN.
Xin kính chào quý vị, tôi là Tom Umbert, Senator Tom Umbert. Thank you so much for including me in this very important commemoration.